Xin chào các bạn, đây là Nancy. Ngày hôm nay Nancy muốn chia sẻ về đề tài xuất khẩu lao động ha. Nancy có đọc được một bài báo ha, hiện tại bây giờ đó là xuất khẩu lao động ở Việt Nam rất là phổ biến. Tại vì nghe anh Tần nói là ở bên Việt Nam, trời ơi, người Việt kiều còn đi về Việt Nam để mà làm việc. Nhưng mà tại sao mà ở Việt Nam nếu mà nhiều công việc rồi nhiều công việc và nhiều ngành nghề như vậy, tại sao mà bây giờ lại phải đi xuất khẩu lao động nhiều như vậy? Cái tăng trưởng của đi xuất khẩu lao động là tăng lên tới gần 35% luôn so với năm vừa rồi. Thì thử hỏi các bạn là ở bên Việt Nam nếu mà công ăn việc làm tốt và nếu mà có cuộc sống tốt thì tại sao lại rất là nhiều người lại đi xuất khẩu lao động như vậy? Đó là một câu hỏi của hiện tại bây giờ ở Việt Nam có sống thoải mái hơn, hay là ở bên nước Mỹ này còn nhiều cơ hội hơn là ở Việt Nam không? Bao gian nan lầm than, khó khăn thử thách cho ta lớn dần, vấp ngã không làm ta chùn chân, luôn mạnh mẽ đứng lên. Nghe rất là nhiều YouTuber nói là ở Việt Nam bây giờ sống sướng lắm, cho nên đâu có cần phải đi làm, đi qua bên Mỹ làm gì, và đâu có cần phải đi xuất khẩu lao động làm gì. Nhưng mà cái hiện thực ở ngay hiện tại bây giờ đó là Nancy đọc được một bài báo báo lao động và nói là bây giờ đó là lớp trẻ đa số là chuẩn bị để đi xuất khẩu lao động. Những em đó đã phải trả tiền và phải sắp đặt để đi xuất khẩu lao động. Trời ơi, nói là ở Việt Nam nếu mà sung sướng như vậy, nếu mà có nhiều người Việt kiều bây giờ đi về đó làm việc như vậy, tại sao mà bây giờ là phải đi xuất khẩu lao động làm chi cho nó mệt? Thêm nữa là có nhiều người bình luận nói là ở bên Việt Nam bây giờ đó là có rất là nhiều công việc làm cũng thoải mái lắm, đâu có cần phải có nghĩa là cái tiền lương cũng khá, mà tại sao lại phải đi ra ngoài nước ngoài làm gì đâu? Nước ngoài bây giờ sống không có sung sướng chút nào đâu, cực lắm. Ở bên đây là Việt kiều chúng em là lúc nào cũng phải chăm chỉ làm việc và làm rất là nhiều tiếng. Còn nhiều người nói là Việt kiều của tụi em là giống như là ở bên đó giống như là tù túng vậy đó, thì bị giam cầm. Đúng vậy, thì giam cầm như vậy nè, đó cuộc sống của em đó là được giam cầm như vậy là rất là thoải mái. Cho nên nói chung là mỗi người mỗi cái quan điểm và mỗi cái hoàn cảnh khác nhau, chứ không có phải là ai cũng giống ai hết. Vì thời gian có hạn cho nên Nancy không có đọc những bình luận ở đây, mà rất là nhiều bình luận luôn. Như các bạn cũng thấy đó, bây giờ có rất là nhiều bài báo nói về xuất nhập khẩu ở Việt Nam qua nước ngoài để đi làm ha. Trong 2023 có gần 38.000 người đi xuất khẩu lao động. Cái đề tài thứ hai nên chị muốn chia sẻ là tại sao mà Việt kiều ở bên Mỹ này có nhiều bạn bình luận nói là ở Việt kiều khi mà còn trẻ đó thì ở bên nước Mỹ này để cống hiến cho nước Mỹ và đóng thuế cho nước Mỹ, rồi lúc mà về già rồi đó bắt đầu là về Việt Nam đòi hỏi. Có nhiều bạn để lại bình luận nói là trời ơi, Việt kiều lúc mà còn trẻ thì ở bên nước Mỹ này cống hiến đóng thuế rồi cống hiến cho nước Mỹ, rồi cái đến hồi cái lúc mà về hưu, tới tuổi về hưu cái là muốn về Việt Nam rồi đòi quyền lợi giống như là người dân ở trong Việt Nam. Nói vậy là giống như là Việt kiều đâu có cống hiến gì đâu mà đòi những cái quyền lợi giống như người dân ở trong nước. Thì Nancy phản bác là các bạn có biết là Việt kiều chúng em đó là gửi tiền về hàng năm, cái kiều hối đó là rất là nhiều luôn, và các bạn nghĩ là các bạn ở trong nước đóng nhiều thuế bằng có cống hiến được nhiều bằng Việt kiều không? Việt kiều năm nào cũng chỉ gửi bao nhiêu tỷ về Việt Nam, rồi những cái đầu tư, rồi những khi mà mỗi lần mà đi du lịch là Việt kiều tiêu xài rất là nhiều để cho cái nền kinh tế Việt Nam. Nếu mà không có Việt kiều về, các bạn nghĩ là cái nền kinh tế của Việt Nam sẽ phát triển sao? Về cái ngành du lịch trong 3 năm mà bị Covid á, bị dịch đó, thì các bạn cũng thấy đó, Việt kiều không có về, không ai về bển du lịch, thì các bạn nghĩ sao? Tuy là ở bên Mỹ này không có nhiều người du lịch trong cái thời gian đó, nhưng mà cái nền kinh tế cũng không đến nổi tệ. Còn ở bên Việt Nam, trong khi mà 3 năm trời mà không có Việt kiều đi về du lịch đó, thì các bạn thấy không, những cái khách sạn lớn và những cái kinh doanh mà liên quan đến lại ngành đầu tư là chết luôn, chứ đâu có được phát triển.
đó là Việt kiều đã đóng góp rất là nhiều, nhất là gửi tiền về là cho gia đình, và gia đình tiêu xài, gia đình sinh sống. Thì các bạn nghĩ là cái tiền đó là cái số tiền ở đâu có, ở Việt kiều hối này đi làm cực khổ để gửi về cho bà con thân thuộc ở Việt Nam. Và những cái số tiền đó là còn hơn đóng thuế nữa. Các bạn nghĩ sao? Tại vì đi làm mà cái mức lương đóng thuế Việt Nam đâu có bao nhiêu đâu, mà ở đây là trời ơi, mỗi lần mà thí dụ giống như Nancy mỗi lần mà đi du lịch Nancy xài bao nhiêu là tiền luôn. Mà ở bên nước giống như là đi qua du lịch Canada chẳng hạn, mỗi lần mà Nancy mua sắm những cái gì đó là lúc mà trở lại Mỹ đó là Nancy còn được khai thuế, có nghĩa là còn được trả lại cái thuế mà đóng mua quần áo hay là mua những cái vật dụng. Còn ở bên Việt Nam là xài luôn chứ đâu có trả lại thuế gì đâu. Trời ơi, mà bao nhiêu tiền nó dồn vô để đi du lịch rồi sắm sửa, rồi bao nhiêu tiền kiều hối mang về, cái đó không tính sao. Những người ở trong nước đã cống hiến những gì và đã đóng góp được bao nhiêu mà nói là Việt kiều không có đóng góp, mà muốn dùng những cái quyền lợi như vậy. Nói chung là mỗi lần mà về Việt Nam là đầu tư, hoặc là mai mốt mà về có ở đi chăng nữa đó, Việt kiều cũng có nhà, cũng có những cái kinh doanh chẳng hạn, thì những cái đó là người ta cũng đóng thuế chứ bộ. Ở những người đó mới đóng thuế nhiều hơn là những người dân thường đó. Đúng vậy, mỗi người mỗi quan điểm, mỗi người mỗi hoàn cảnh. Thì nói chung là ở Việt Nam cũng có cái tốt cái xấu, thì Nancy chỉ có đưa ra hai cái yếu tố là như thế nào để cho những người mà muốn đi qua bên Mỹ này du lịch, hoặc là muốn qua bên Mỹ này định cư, thì họ sẽ biết hai cái mặt xấu và mặt tốt, mặt trái và mặt phải của nền kinh tế Mỹ và nền kinh tế Việt Nam. Thì nói chung là có nhiều tài liệu thông tin và họ có thể lựa chọn được đi hay ở, cái đó là quyền lựa chọn của mỗi người. Nhưng mà nếu mà đủ thông tin thì đỡ hơn, là có thể là mình có thể quyết định cho nó chín chắn hơn để khỏi phải hối hận. Chứ còn hiện tại bây giờ các nước đều được mở cửa, cho nên công ăn việc làm, nếu mà chỗ nào mà cảm thấy là mình làm được nhiều tiền thì mình hãy đi chỗ đó, và chỗ nào mình cảm thấy mình cuộc sống của mình nó thoải mái, vui vẻ, hạnh phúc thì mình đi thôi, chứ đâu có cần phải là ở trong nước hoặc là ngoài nước. Cái đó là quyền lựa chọn của mỗi người thôi. Và nếu mà nhiều Việt kiều muốn về Việt Nam sinh sống mà thấy ở bên đó thoải mái hơn, thấy ở bên đó nó tốt đẹp hơn thì ở thôi, đâu có gì đâu có ai phàn nàn. Nhưng mà chỉ có một cái là nhiều người nói không có đúng sự thật, rồi bắt đầu cái là ngồi đó mà suy diễn. Có nhiều bạn bình luận nói là tại sao mà Việt kiều Việt Nam bây giờ không có muốn đi về Việt Nam để làm, để cống hiến cho nước nhà. Nếu mà yêu nước thiệt sự thì tại sao mà không có về để cống hiến? Thì các bạn cũng biết đó, là cũng có rất là nhiều trường hợp, có nhiều hoàn cảnh khác nhau. Và cái quan trọng nhất là về ngành nghề, nhiều khi về Việt Nam mà số tiền lương không có đủ để sinh sống, hoặc là không có cao bằng ở bên nước ngoài, nước Tây phương, thì làm sao mà về. Rồi các cuộc sống của mỗi người mỗi khác nữa, con cái ở bên đây, rồi những cái sinh hoạt hàng ngày mình đã quen thuộc rồi thì cũng khó về lắm. Đa số là nếu mà họ giống như là mỗi người mỗi lựa chọn, mà nếu mà người ta thích ở bên Mỹ này hoặc là bên Tây này rồi thì người ta chỉ có đi về bển du ngoạn thôi, chứ còn nói chung là nói người ta ở luôn thì cái đó hơi khó. Và đa số đó là có rất là nhiều bình luận, nên Nancy sẽ đọc bình luận rồi sẽ chia sẻ cùng các bạn. Ở Việt Nam bây giờ sung sướng như vậy đa số là đã có nên rất là nhiều người đi xuất ngoại. Thì nếu mà đã dư thừa người xuất ngoại, làm sao mà tụi Nancy về được. Cái nữa đó là bây giờ đó về bển nó làm cái gì, làm trong kinh tế thì không có đủ sống. Còn về mà kinh tế ở ngoài còn kinh doanh ở ngoài thì cạnh tranh, bao nhiêu người đã phải đóng cửa, rồi bây giờ nhà đất, rồi mọi thứ đang bị đóng băng, rồi bao nhiêu cái lùm xùm xảy ra. Bây giờ trong giờ hiện tại ở nước Tây phương mà còn bị bao nhiêu chuyện đóng cửa, rồi sa thải công nhân, rồi cũng có nhiều vấn đề vấn nạn mà còn duy trì không nổi, đừng có nói Việt Nam làm sao sống.
Ở Việt Nam một năm chỉ có thu nhập được có 5 nhân tài thôi. Vậy thì ở bên Việt Nam hiện tại bây giờ có bao nhiêu Việt kiều đã về Việt Nam sinh sống rồi, và có bao nhiêu người đã rất là thích hợp với cái cuộc sống ở đó, ở đó đã bao lâu rồi. Cho nên những người mà mới về đó ở đó thì người ta rất là thích thú và thoải mái. Nhưng mà cũng có một số người ở đó cũng 3-4 năm rồi, và người ta cũng làm kinh doanh, người ta cũng làm rất là nhiều thứ ở đó một thời gian rồi bắt thấy là không có hợp rồi trở lại Mỹ thôi. Thì cái đó là nói chung nói tóm lại đó là cái cuộc sống của mỗi người có một cái lựa chọn và cái hoàn cảnh khác nhau, miễn sao là mình chọn cái cuộc sống nào được thoải mái cho gia đình và được thoải mái tinh thần và an vui là tốt rồi. Trừ khi nào mà cái chính sách cái quyền lợi mà tốt cho những người nhân tài ở bên nước Tây phương này, thì lúc đó các bạn sẽ thấy là sẽ có rất là nhiều người Việt kiều sẽ về. Nhưng mà trong hiện tại thì chưa. Nói chung là có nhiều cái yếu tố không có thể cũng phải cân nhắc trước khi mà đi hay ở. Những bạn nào mà muốn qua định cư Mỹ mà có cơ hội thì nên qua thăm nước Mỹ trước khi quyết định lâu dài, tại vì ở bên nước Mỹ này nó hoàn toàn khác nhau. Đây là bài báo nói là trong 3 năm Việt Nam chỉ có thu hút được có 5 nhân tài thôi. Tại vì cái nếp sống, cái kênh ngôn ngữ và những cái cuộc sống hàng ngày nó hoàn toàn khác nhau. Lập gia thì tùy tục, nhưng mà những cái khác lạ, giống như là bên đây có 3 cái nên thì thấy là lạ nhất có nghĩa là khác lạ với lại bên Việt Nam là cái quyền riêng tư ha. Ở bên Việt Nam thì nên thì đưa một cái thí dụ, ở bên đây đó là mỗi lần mà đi bác sĩ hay gì đó là họ sẽ giữ kín những cái tài liệu của mình, những cái tài liệu tư nhân, giống như là tuổi tác hay là tên hay này kia. Còn Nancy thấy ở Việt Nam những cái cuộc sống hàng ngày thấy là trời ơi, đi vô trong bệnh viện nhiều khi họ ngồi chung một loạt vậy đó, xong cái gọi tên rồi đưa tên tuổi rồi hỏi, giống như là đi làm thí nghiệm chẳng hạn, nói là có bao nhiêu trứng rồi bao nhiêu cái này kia là la lên cho ngay chỗ công cộng như vậy đó. Ở bên đây là không được như vậy. Bên đây mà cái đó mà nó xảy ra là họ bị kiện chết luôn. Còn đó là cái quyền riêng tư ha. Ở bên Việt Nam không có quyền riêng tư đó. Và cái thứ hai nữa đó là đi xả rác đầy, có nghĩa là đi ăn nhà hàng hay đi ăn chỗ này kia là xả rác đó rồi cái đầy đường vậy đó. Cái nói là tại sao mà xả rác không có giữ sạch sẽ, thì nói là thôi có chút xíu nữa có người sẽ dọn, đâu có mình đâu cần phải dọn đâu. Trời ơi, nếu mà mỗi người có một cái ý tứ một chút xíu thì mấy người làm việc đâu có đỡ phải cực nhọc một chút xíu. Họ cũng làm việc rất là cực chứ đâu có phải là tối ngày mà đi dọn rác cho mình đâu. Thì những cái ý tứ, những cái chi tiết nhỏ sống hàng ngày đó mà mình nó rất là khác biệt, mà những cái đó là mình không có quen mình thấy rất là khó chịu luôn. Cho nên cái quyền riêng tư. Rồi cái nữa là ở bên Mỹ này là không có hỏi về tiền lương, không có hỏi về tuổi tác, không có hỏi về gia cảnh của mình, và cũng không có nói về những cái mà hỏi những cái gì mà quyền riêng tư. Nếu mà họ muốn nếu bạn của mình mà muốn chia sẻ đó thì họ sẽ chia sẻ, còn không là đừng có hỏi, tại vì hỏi ra đó bên đây không thích đâu. Cái đó là cái quyền mà riêng tư của mỗi người. Cho nên những cái khác biệt nhỏ như vậy thôi là nếu mà không có hiểu thì một là bên người bên Tây, người Việt kiều thì rất là khó chịu. Còn ở người Việt Nam thì sẽ thấy là ủa tại sao mà cái đó là một cái cách chia sẻ để cho mình thân thiết hơn. Nhưng mà cái thân thiết đó ở bên đây nó không có áp dụng được. Cho nên các bạn hãy lưu ý ha. Có nhiều bạn để lại bình luận nói là trời ơi, bên Việt Nam, ở bên Mỹ này làm việc giống như là đầu tóc mập tối rồi làm việc cực khổ. Dĩ nhiên rồi, bên nước Mỹ này nếu mà không làm cực khổ thì đâu có ăn đâu. Đa số là Việt kiều chúng em qua bên đây đó là bằng một bàn tay trắng, cho nên phải bắt đầu là phải gây lại sự nghiệp, chứ đâu có phải là có tiền trên trời nó rớt xuống đâu. Cho nên phải làm việc cực nhọc, rồi ngoài làm việc cực nhọc ra còn phải học tiếng Anh, rồi học để làm sao để cho mình hòa nhập với cuộc sống ở bên đây, rồi học đủ thứ hết trơn cho nên đâu có dễ dàng.
ngoài ra nữa cái gì cũng xa, rồi cái gì cũng cũng khó khăn, thì mình phải cần thời gian để hòa nhập với cuộc sống bên đây. Ở Việt Nam nói chung đa số là nếu mà có cơ hội thì rất là giàu, ở bên kia cũng vậy thôi. Nếu mà các bạn làm trúng cơ hội thì cũng giàu vậy, đâu có gì đâu. Nếu đó là cơ hội làm giàu của mỗi người. Nếu mà cái thành quả là nó nhờ vào cái may mắn và nhờ vào phước của mình, cái phước của mình bao nhiêu thì mình sẽ được hưởng như vậy. Cho nên những cái cơ hội đó là mình phải nhớ nắm bắt, và nếu mà mình nắm bắt rõ ràng, nắm bắt được và những cái cơ hội đó thì mình sẽ có cơ hội để làm giàu thôi. Cái nữa là giàu hay là không giàu cũng là một cái lựa chọn có nghĩa là là mình phải có cái phước đó thì mình phải được cái hưởng cái lựa chọn đó, phải được giàu có, chứ đâu có phải là muốn giàu là được giàu đâu. Nhiều khi mình không có muốn giàu mà tự nhiên cái số của mình giàu là từ tích tắc là mình được giàu thôi. Mà tao nói tóm lại đó là Việt kiều ở bên đây đó là người ta đi vì hoàn cảnh. Nhiều khi cái hoàn cảnh đưa đẩy, nhiều khi người ta cũng đâu có muốn qua bên đây đâu. Là qua bên đây, trời ơi, các bạn biết là từ hồi mà qua bên đây là tiếng tăm không có, rồi tiền bạc thì không, nguyên một bàn tay trắng, rồi phải học lại từ đầu. Đâu có dễ dàng đâu. Nếu mà các bạn ở bên Việt Nam mà đã có cái cơ hội mà văn hóa của bên mình, rồi ngôn ngữ của bên mình, thì lên bên đó phải có rất là nhiều cơ hội chứ. Cho nên phải nên nắm bắt và phải làm giàu cho mình và cho xã hội. Chứ còn Mỹ này nếu mà muốn được giàu giống như ở Việt Nam thì cũng phải làm ăn rất là cực nhọc. Cơ hội thì có đó, nhưng mà nói chung là mình cũng phải là rất là cố gắng thì mới được cái cơ hội đó, chứ đâu có phải là có so sánh với lại cái cuộc sống của người dân đâu. Mình phải tranh đua và làm việc cực nhọc hơn người bản xứ thì mình mới có thể có cơ hội để mình phát triển mạnh ở bên đây. Nói chung là ở đâu cũng vậy, cũng phải làm mới có ăn. Nhưng mà ở bên Việt Nam thì dĩ nhiên cái ngôn ngữ, rồi cái cuộc sống, cái cơ hội là cái ngôn ngữ và cái bản xứ, cái văn hóa của người Việt mình. Mà nếu mà các bạn ở bên Việt Nam mà còn không thành công nữa thì nói làm sao mà qua bên nước ngoài mà có thể phát triển tốt được. Nhất là khi mà qua bên đây mà cái tuổi đã đứng rồi, có nghĩa là khó học chữ vô thì làm sao mà mình có cơ hội để mình tiến thân và hòa nhập với lại cái cuộc sống ở bên nước Mỹ này. Cho nên trừ khi nào mà ở bên Việt Nam mình đã có đầy đủ những cái tài năng đó, những cái năng khiếu đó, giống như tiếng Anh, rồi tay nghề, rồi cái gì cũng vững chắc rồi, thì qua bên đây còn làm việc, còn phấn đấu và còn có thể so sánh với lại người bản xứ. Còn nếu mà qua bên đây mà chân nước chân ráo, với lại cái là không có đủ cái tay nghề thì qua bên đây làm rất là cực khổ. Và nếu mà các bạn có tiền sẵn ở bên Việt Nam rồi thì hãy ở Việt Nam cho nó thoải mái hơn, chứ qua bên đây học hỏi những cái đó và những cái văn hóa nó rất là khác nhau. Cho nên nếu mà các bạn mà muốn quyết định mà qua bên Mỹ định cư thì hãy cập nhật nhiều thông tin vô. Còn nếu mà có cơ hội thì hãy đi du lịch đi, rồi sẽ quyết đoán, hãy lựa chọn sau, và lúc đó thì sẽ có nhiều thông tin để cho mình là lựa chọn một cách đúng đắn hơn. Cảm ơn các bạn đã đón xem. Nếu thấy hay thì hãy đăng ký kênh của Nancy nhé, và cho Nancy một like. Cảm ơn nhiều và xin hẹn gặp lại. Bye bye.